Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay được phát sóng từ thứ Hai đến thứ Bảy hàng tuần với các tin tức quốc tế cập nhật đáng chú ý. Tiếp tục diễn biến tình hình ở chảo lửa Đông Âu, ngày 10 tháng 2, tiếng còi không kích vang lên inh ỏi khi một lần nữa tên lửa Nga dội như mưa xuống Ukraine nhằm vào các cơ sở hạ tầng năng lượng. Giữa lúc Tổng thống nước này Volodymyr Zelensky đích thân ra nước ngoài kêu gọi thêm nhiều vũ khí tân tiến, bao gồm cả máy bay chiến đấu. Cơn mưa tên lửa không những khiến hàng triệu người dân Ukraine bị ảnh hưởng vì lưới điện lại bị ngắt khẩn cấp, mà còn làm gia tăng nguy cơ xung đột ở Ukraine sẽ biến thành cuộc chiến toàn châu Âu. Khi Ukraine tố 2 tên lửa Nga đã bay qua không phận Moldova và Romania trước khi vào nước này. Giữa lúc đó, Ukraine báo động kho đạn dược của nước này sắp cạn kiệt. Ở một diễn biến khác, ông chủ nhóm lính đánh thuê Wagner dự đoán thời điểm xung đột ở Ukraine sẽ kết thúc, đồng thời nói rằng ông đã vạch sẵn kế hoạch nếu Nga muốn vươn khắp châu Âu. Mỹ, Brazil hướng đến việc thành lập liên minh đàm phán hòa bình cho xung đột Nga-Ukraine. Cùng lúc đó, Lầu Năm Góc đang tìm cách nối lại các chương trình quân sự tuyệt mật ở Ukraine. Các tin tức quốc tế khác, Trung Quốc kêu gọi Mỹ giải thích về vụ nổ đường ống Nord Stream. Mỹ bắt tay với liên bang Micronesia giữa lúc căng thẳng với Trung Quốc. FBI khám nhà cựu Phó Tổng thống Mike Pence tìm thấy thêm tài liệu mật. Tại Thổ Nhĩ Kỳ, tín đồ cầu nguyện bên ngoài thánh đường đổ nát vì động đất. Messi, Mbappe và Benzema vào danh sách rút gọn FIFA The Best. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hôm nay hãy đến Chile làm quen với cậu bé 13 tuổi, người đã trở thành cộng sự của những lính cứu hỏa giữa lúc đất nước trải qua thảm họa cháy rừng. Đừng rời mắt khỏi màn hình, nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 11 tháng 2. Thưa quý vị, chiến sự Ukraine ngày qua không chỉ chứng kiến sự leo thang mới trên các mặt trận tiền tuyến, mà còn là sự gia tăng nguy cơ xung đột sẽ lan rộng khắp châu Âu, khi phía Ukraine nói rằng 2 tên lửa hành trình của Nga đã bay qua không phận Romania và Moldova trước khi nhắm đến các mục tiêu tại nước này. Theo Đại tướng Valery Zaluzhny, Tổng tham mưu trưởng quân đội Ukraine, Nga đã phóng 2 quả tên lửa Kaliber vào Biển Đen qua vùng trời Moldova và Romania trong đòn tập kích vào nước này ngày 10 tháng 2. Truyền thông địa phương cùng ngày dẫn lời phát ngôn viên không quân Ukraine Yuri Ihnat cho biết lực lượng của họ có thể đánh chặn các quả tên lửa nhưng đã không thực hiện để tránh gây nguy hiểm cho người dân ở các quốc gia láng giềng. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky gọi vụ việc này là thách thức đối với liên minh và an ninh phương Tây. Nếu phía Moldova xác nhận tên lửa Nga đã bay qua không phận nước này, lên án đây là động thái xâm phạm vùng trời, cũng như triệu tập đại sứ Nga để phản đối, thì Romania lại bác bỏ tin từ tướng Ukraine. Bộ Quốc phòng Romania đưa ra thông báo hôm 10 tháng 2, nêu rõ hệ thống giám sát không phận nước này đã phát hiện một mục tiêu giống tên lửa hành trình được phóng đi từ tàu Nga ở Biển Đen, gần bán đảo Crimea. Tên lửa này bay qua không phận Moldova nhưng không xâm phạm không phận Romania. Theo Bộ Quốc phòng Romania, khoảng cách gần nhất của mục tiêu với không phận nước này được radar ghi lại là khoảng 35 km về phía đông bắc biên giới. Hiện Nga chưa phản hồi về những thông tin trên. Nghi vấn 2 tên lửa Nga đi lạc vào không phận Moldova và Romania nổ ra trong bối cảnh Nga triển khai đợt tấn công quy mô lớn bằng tên lửa nhằm vào các cơ sở hạ tầng năng lượng trên khắp Ukraine, gây ra tình trạng mất điện khẩn cấp. Đợt tấn công bắt đầu từ rạng sáng ngày 10 tháng 2 theo giờ địa phương. Giới chức Ukraine đã kích hoạt cảnh báo phòng không ở thủ đô Kiev và ban bố lệnh báo động trên toàn quốc. Không quân Ukraine cho biết Nga đã phóng 71 quả tên lửa hành trình, bao gồm tên lửa KH-101 từ máy bay ném bom chiến lược Tu-95MS, tên lửa KH-555 từ biển Caspian và thành phố Volgorod, cũng như tên lửa hành trình Kaliber từ tàu ở Biển Đen. 61 trong số này và 5 máy bay không người lái bị đánh chặn. Trong khi đó, Bộ trưởng Năng lượng Ukraine German Galushchenko cho biết các cơ sở nhiệt điện, thủy điện cũng như cơ sở hạ tầng điện cao thế ở 6 khu vực bị tấn công, trong đó vùng Zaporizhia,
Kharkiv và Khmelnytsky chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Hiện Moscow chưa báo cáo về đợt tập kích trên. Nga đã tiến hành các cuộc tấn công quy mô lớn nhằm vào hệ thống năng lượng và quân sự của Ukraine từ tháng 10 năm 2022 sau vụ tấn công cầu Crimea, khiến gần một nửa hạ tầng năng lượng của Ukraine bị phá hủy và hư hại. Giữa lúc nước này đang trải qua mùa đông khắc nghiệt, Ukraine cáo buộc Nga cố ý làm hại dân thường và bẻ gãy ý chí chiến đấu của nước này. Tuy nhiên, Moscow cho biết họ nhắm mục tiêu vào cơ sở hạ tầng để làm gián đoạn dòng vũ khí mà phương Tây chuyển đến Ukraine. Giữa lúc Ukraine hứng chịu cơn mưa tên lửa mới từ phía Nga, Phó Chánh Văn phòng của Tổng thống Ukraine, ông Igor Zhukov nói với Bloomberg rằng các trận giao tranh ác liệt với Nga đã khiến cho đạn của nước này cạn kiệt và không kịp bổ sung. Vị quan chức kêu gọi các đồng minh cung cấp cho quân đội Kiev hệ thống pháo tầm xa, xe tăng và máy bay chiến đấu. Ông Zhukov nói rằng chúng tôi đang hết đạn dược rất nhanh vì các trận chiến diễn ra nhiều và khốc liệt. Lực lượng Nga đang sở hữu hỏa lực mạnh hơn. Ông Zhukov nhấn mạnh quân đội Kiev thực sự cần tên lửa tầm xa để nhanh chóng giải phóng lãnh thổ, chứ không sử dụng cho mục đích tấn công vào lãnh thổ Liên bang Nga. Theo vị quan chức này, vũ khí tầm xa rất quan trọng để khởi động một cuộc phản công chống lại lực lượng Moscow. Ông Zhukov cũng giải thích lý do tại sao Ukraine cần máy bay chiến đấu. Ông nói với Bloomberg rằng tiêm kích phản lực là vũ khí hữu hiệu để đánh chặn tên lửa đạn đạo của Nga. Ông hy vọng cuộc họp theo định dạng Ramstein tiếp theo diễn ra vào ngày 14 tháng 2 sẽ là lúc các đồng minh phương Tây cam kết cung cấp nhiều vũ khí hơn cho Ukraine. Ông Zhukov cho rằng phương Tây không nên bận tâm đến phản ứng của Nga về việc viện trợ vũ khí. Một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Mới đây, tỷ phú Yevgeny Prigozhin, nhà sáng lập công ty an ninh tư nhân Wagner của Nga, đã đưa ra nhận định thu hút sự chú ý của truyền thông về thời điểm chiến sự ở Ukraine sẽ kết thúc. Ông Prigozhin nói trong một cuộc phỏng vấn hôm 10 tháng 2 rằng cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine có thể sẽ tiếp diễn trong tối đa 3 năm nữa, tùy thuộc vào mục tiêu mà Moscow theo đuổi. Nếu muốn kiểm soát cả vùng Lugansk và Donetsk, chúng tôi cần phải tiếp tục chiến dịch thêm ít nhất 1 năm rưỡi đến 2 năm nữa. Nhà tài phiệt Nga nhận định, Lugansk và Donetsk là 2 trong số 4 vùng lãnh thổ của Ukraine được Nga tuyên bố sáp nhập vào tháng 10 năm ngoái sau một cuộc trưng cầu dân Ý đầy tranh cãi. Tuy nhiên, cho đến nay, Moscow vẫn chưa kiểm soát toàn bộ những khu vực này. Theo ông Prigozhin, xung đột thậm chí có thể kéo dài thêm 3 năm trong trường hợp Nga tìm cách mở rộng kiểm soát đến Dnipro, một con sông lớn cắt Ukraine thành hai nửa. Ông chủ Wagner đồng thời lưu ý về tầm quan trọng của việc ưu tiên làm tiêu hao sức lực đối phương thay vì tập trung tranh giành lãnh thổ. Mặt khác, tỷ phú Prigozhin cũng tiết lộ rằng ông đã vạch sẵn một kế hoạch hoàn hảo nếu Moscow muốn vươn ra khắp châu Âu, hướng về eo biển Manchi. Theo ông, để đạt được nỗ lực này, mọi cá nhân làm trong ngành giải trí của Nga phải khoác lên mình bộ đồ lao động và làm việc không ngừng nghỉ. Được thành lập vào năm 2014, tập đoàn Wagner đã đóng vai trò chủ chốt trong các thắng lợi gần đây của Nga tại các khu vực định cư gần thành phố chiến lược Bakhmut, miền đông Ukraine. Theo Washington, hiện có khoảng 50.000 lính đánh thuê Wagner đang chiến đấu trên chiến trường Đông Âu. 80% trong số này từng là tù nhân. Cùng ngày, Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva cho rằng các nhà lãnh đạo trên thế giới nên thành lập một liên minh làm trung gian cho các cuộc đàm phán hòa bình giữa Nga và Ukraine. Ông Lula cho biết đã thảo luận ý tưởng này với Tổng thống Mỹ Joe Biden. Ông Lula đã gặp Tổng thống Biden tại Nhà Trắng. Trong cuộc họp báo sau đó, ông Lula nói với các phóng viên là sẽ đề cập ý tưởng thành lập liên minh đàm phán trung gian với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Đức Olaf Scholz. Theo ông Lula, một liên minh gồm các quốc gia không liên quan trực tiếp đến cuộc chiến giữa Nga và Ukraine nên được thành lập để đàm phán chấm dứt xung đột. Ông Lula nói, tôi tin rằng cần phải tìm lối thoát cho cuộc chiến ở Đông Âu. Tôi thấy Tổng thống Biden cũng có mối quan tâm như vậy. Trong cuộc phỏng vấn CNN sau đó, nhà lãnh đạo Brazil đã phát biểu rằng điều hiển nhiên là các quốc gia có quyền tự vệ, nhưng tôi muốn sửa chữa lỗi lầm mà Nga đã gây ra. Tôi không muốn tham chiến, tôi chỉ muốn kết thúc chiến tranh. CNN dẫn lời ông Lula cho biết Brazil sẽ quay lại chính trường thế giới, do đó nước này có thể trở thành trung gian cho thỏa thuận ngừng bắn giữa Nga và Ukraine. Theo CNN, chính quyền Biden đã nhiều lần trì hoãn việc mở các cuộc đàm phán hòa bình giữa Nga và Ukraine. Sau lời phát biểu của ông Lula tại Nhà Trắng, người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia John Kirby nhấn mạnh rằng Mỹ muốn cuộc chiến ở Đông Âu kết thúc ngày hôm nay, nhưng người Nga vẫn tiếp tục tấn công vào cơ sở hạ tầng dân sự của Ukraine.
Ông Kirby khẳng định Mỹ sẽ hỗ trợ cho Ukraine để nước này giành chiến thắng trước Nga và sự ủng hộ sẽ tiếp tục cho đến khi Tổng thống Zelensky quyết định thời điểm ngồi vào bàn đàm phán. Vì vậy, mọi việc thực sự tùy thuộc vào quyết định của nhà lãnh đạo Ukraine. Cũng trong ngày 10 tháng 2, tờ Washington Post đưa tin Bộ Quốc phòng Mỹ đang thuyết phục các nhà lập pháp chấp thuận tài trợ cho 2 chương trình tuyệt mật ở Ukraine. Các chương trình này đã bị hoãn sau khi Nga đưa quân vào lãnh thổ Ukraine vào ngày 24 tháng 2 năm 2022. Theo Washington Post, nếu chương trình tuyệt mật được nối lại, lực lượng đặc nhiệm của Mỹ sẽ tiếp tục các hoạt động ở Ukraine vào năm 2024. Một số quan chức giấu tên nói với tờ báo rằng chương trình tuyệt mật sẽ cho phép nhóm biệt kích của Mỹ đối với các đặc vụ Ukraine để quan sát hoạt động quân sự của Nga và chống lại thông tin sai lệch do phía Moscow tung ra. Các quan chức nhận định đây là hình thức chiến tranh đặc biệt thường được Mỹ dùng để chống lại một bên nào đó mà không cần phải tham chiến trực tiếp. Tuy Lầu Năm Góc đã chuẩn bị cho kế hoạch nối lại, nhưng Quốc hội Mỹ sẽ chưa thể đưa ra quyết định trước mùa thu năm nay. Washington Post cũng đặt ra câu hỏi liệu Tổng thống Biden cho phép lực lượng biệt kích Mỹ hiện diện trực tiếp trên lãnh thổ Ukraine hay không. Hiện các Ủy ban Quân vụ Thượng viện và Hạ viện cũng như Nhà Trắng và Lầu Năm Góc từ chối bình luận về thông tin liên quan đến chương trình tuyệt mật. Cùng chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Trước tiên, thông tin liên quan đến vụ nổ trên đường ống Nord Stream. Tân Hoa Xã đưa tin Trung Quốc mới đây đã lên tiếng kêu gọi Mỹ giải thích về những báo cáo gần đây cho rằng Washington có liên quan đến vụ việc. Phát biểu trong cuộc họp báo hôm 10 tháng 2, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Mao Ninh nói, các báo cáo gần đây của nhà báo điều tra Seymour đã chỉ ra sự tham gia của Mỹ vào các vụ nổ đường ống Nord Stream. Nếu đây là sự thật, thì Mỹ đang nợ thế giới một lời giải thích. Bà Mao Ninh nhấn mạnh, các đường dẫn khí đốt Nord Stream là cơ sở hạ tầng xuyên quốc gia quan trọng và những vụ nổ trên tuyến đường ống này đã tác động nghiêm trọng đến thị trường năng lượng toàn cầu cũng như hệ sinh thái. Hôm 8 tháng 2, nhà báo kỳ cựu Hearst, người từng đoạt giải thưởng Pulitzer cho biết các thợ lặn thuộc lực lượng Hải quân Mỹ đã lợi dụng cuộc tập trận Baltops của NATO vào mùa hè năm ngoái để cài chất nổ trên các đường ống Nord Stream 1 và Nord Stream 2, rồi kích nổ chúng vào tháng 9, gây ra 4 vụ rò rỉ. Trong đó, 2 vị trí nằm trong các vùng đặc quyền kinh tế của Thụy Điển và 2 nằm trong vùng đặc quyền kinh tế của Đan Mạch. Phía Nga ngay lập tức đã yêu cầu Nhà Trắng phải bình luận về thông tin trên. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cảnh báo Mỹ sẽ phải chịu trách nhiệm. Trong khi đó, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ Adrienne Watson khẳng định bài báo của nhà báo Hearst là không đúng sự thật. CIA và Lầu Năm Góc cũng lên tiếng bác bỏ thông tin. Ở một diễn biến khác, mới đây Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết nước này đã ký biên bản ghi nhớ với Liên bang Micronesia, một quốc đảo Thái Bình Dương, nhằm tăng cường sự hỗ trợ của Washington cho quốc đảo trong tương lai và hạn chế sức ảnh hưởng của Trung Quốc tại khu vực. Tuyên bố của Bộ Ngoại giao cho biết Mỹ sẽ hỗ trợ 3 quốc đảo chính ở Thái Bình Dương bằng cách tiếp cận những khu vực dùng cho mục đích phòng thủ. Ngoài Liên bang Micronesia, tháng trước, Mỹ còn ký biên bản ghi nhớ với 2 đảo quốc là Marshall và Palau. Bộ Ngoại giao Mỹ khẳng định biên bản ghi nhớ là minh chứng cho mối quan hệ hợp tác chặt chẽ với Liên bang Micronesia cũng như cam kết hỗ trợ của Mỹ cho quốc đảo. Theo bộ này, biên bản ghi nhớ là một phần trong các cuộc đàm phán Hiệp ước Liên kết Tự do COFA với mục tiêu mang lại lợi ích lâu dài cho cả hai nước và toàn bộ khu vực Thái Bình Dương. Động thái bắt tay với các quốc đảo diễn ra trong bối cảnh Washington và các đồng minh lo ngại sức ảnh hưởng ngày càng lớn của Trung Quốc ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. COFA được thành lập năm 1980. Theo đó, Washington có trách nhiệm bảo vệ cũng như hỗ trợ kinh tế cho 3 quốc đảo Marshall, Palau và Liên bang Micronesia. COFA sẽ hết hạn trong năm 2023 đối với quần đảo Marshall và Liên bang Micronesia vào năm 2024 đối với Palau. Mặc dù các quốc đảo vẫn có mối quan hệ chặt chẽ với Mỹ, giới quan sát cảnh báo rằng nếu Washington không hoàn tất sự hỗ trợ của mình thì các quốc đảo có thể tiến gần hơn về phía Trung Quốc. Trong khi đó, Mỹ vừa qua đã tiến hành một vụ thử tên lửa đạn đạo liên lục địa mới trong bối cảnh mối quan hệ giữa nước này với Trung Quốc cũng như Triều Tiên gia tăng căng thẳng. Theo thông báo của lực lượng không quân Mỹ, quả tên lửa Minuteman III không mang đầu đạn đã được phóng từ căn cứ quân sự Vandenberg ở California vào lúc 23 giờ ngày 9 tháng 2 theo giờ địa phương và rơi xuống vùng biển Thái Bình Dương, cách đó khoảng 6.800 km. Không quân Mỹ đồng thời khẳng định đây là hoạt động thường lệ, không liên quan đến các sự kiện trên thế giới hiện nay mà nhằm thể hiện sự răn đe đối với các mối đe dọa và trấn an các đồng minh của Washington, cũng như thể hiện thông điệp rằng hạt nhân của nước này là an toàn
toàn, đảm bảo, đáng tin và hiệu quả. Động thái trên diễn ra vài ngày sau khi nước Mỹ bắn rơi một chiếc khinh khí cầu nghi phục vụ hoạt động do thám của Trung Quốc ở ngoài khơi bang Nam Carolina. Trong khi đó, Triều Tiên vừa phô diễn 12 quả tên lửa đạn đạo liên lục địa Hwasong lớn nhất nước này cùng với những bệ phóng được cho là của mẫu tên lửa đời mới sử dụng nhiên liệu rắn trong một cuộc diễu binh nhân ngày thành lập lực lượng vũ trang mùng 8 tháng 2. Tên lửa đạn đạo liên lục địa Minuteman III được lực lượng Mỹ đưa vào sử dụng những năm 1970, tạo nên bộ ba vũ khí răn đe hạt nhân quốc gia. Lầu Năm Góc nhiều năm qua đã kêu gọi Quốc hội duyệt thêm ngân sách để nâng cấp kho vũ khí, nhưng Quốc hội Mỹ vẫn chần chừ khi số tiền ước tính lên đến hàng nghìn tỷ đô la Mỹ. Cũng ở Mỹ, các đặc vụ Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI hôm 10 tháng 2 đã tiến hành cuộc khám xét có sự đồng thuận tại nhà riêng của cựu Phó Tổng thống Mike Pence ở thành phố Indianapolis, bang Indiana và tìm thấy một số tài liệu chính phủ, trong đó có tài liệu được đánh dấu mật. Truyền thông Mỹ dẫn nguồn tin từ hai quan chức cho biết cuộc khám xét nhà riêng của ông Pence diễn ra khi cựu Phó Tổng thống cùng gia đình đang ở California do con gái ông mới sinh. Ông Devin O'Malley, phát ngôn viên của ông Pence, xác nhận thông tin, đồng thời cho biết một tài liệu có đánh dấu mật và 6 trang khác không đánh dấu mật đã được tìm thấy và đưa ra khỏi nhà ông Pence. Theo kế hoạch, FBI sẽ khám xét văn phòng của cựu Phó Tổng thống tại Washington trong những ngày tới. Động thái trên được FBI triển khai sau vài tuần luật sư của ông Pence thông báo cho Cơ quan Lưu trữ Quốc gia về việc phát hiện khoảng 10 tài liệu mật tại nhà riêng của cựu Phó Tổng thống. Những tài liệu này sau đó đã được chuyển cho FBI. Ông Pence nhận trách nhiệm, đồng thời cam kết sẽ hợp tác đầy đủ với cơ quan chức năng về vụ việc. Ở một diễn biến khác, cựu Phó Tổng thống Pence vừa qua đã nhận được yêu cầu triệu tập lấy lời khai từ công tố viên đặc biệt Jack Smith, người phụ trách hai cuộc điều tra về những nỗ lực lật ngược kết quả bầu cử của Mỹ vào năm 2020 của ông Donald Trump, cũng như những tài liệu mật được tìm thấy tại dinh thự Mar-a-Lago của vị cựu Tổng thống này. Mục đích triệu tập ông Mike Pence cho đến nay chưa được làm rõ. Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva cùng ngày tuyên bố Brazil sẽ trở lại chính trường thế giới và cam kết nỗ lực bảo vệ rừng Amazon với cộng đồng quốc tế. Đây là phát biểu đáng chú ý trong công du của nhà lãnh đạo này đến Mỹ. Trong cuộc họp trước đó, Tổng thống Joe Biden khẳng định Mỹ và Brazil có cùng quan điểm và tầm nhìn về vấn đề biến đổi khí hậu. Ông Lula cho biết Brazil muốn Washington tham gia một quỹ đa phương để đối phó với nạn phá rừng ở Amazon. Ông Lula khẳng định các cường quốc nên hỗ trợ những nước ít phát triển hơn trong việc bảo tồn rừng nhiệt đới. Ông Lula nói, tôi cảm thấy Tổng thống Biden rất sẵn lòng tham gia vào việc phát triển quỹ đa phương để chúng ta có thể bảo vệ hành tinh này. Brazil đã trở lại vũ đài thế giới và đang sử dụng mọi khả năng để cùng các quốc gia khác thực hiện nhiệm vụ vì nhân loại. Ở khu vực Nam Á, Bộ trưởng Tài chính Pakistan ông Ishaq Dar hôm 10 tháng 2 cho biết nước này đồng ý đáp ứng các điều kiện của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF để nhận được khoản tài trợ lên đến 1,1 tỷ đô la Mỹ. Ông Dar nói rằng chúng tôi sẽ cố gắng hoàn thành chương trình của IMF lần thứ 2 trong lịch sử. Theo Reuters, trước đó một phái đoàn của IMF đã đến thủ đô Islamabad để đàm phán về khoản viện trợ hàng tỷ đô la. Pakistan rất cần khoản tiền này để duy trì nền kinh tế. Kể từ tháng 12 năm ngoái, Pakistan đã chậm trễ thanh toán các khoản nợ nằm trong gói cứu trợ trị giá 6,5 tỷ đô la Mỹ mà quốc gia này ký với IMF năm 2019. Ông Dar cho biết sự chậm trễ là do vấn đề thủ tục. Khoản hỗ trợ mới trị giá 1,1 tỷ đô la Mỹ sẽ giúp Pakistan vượt qua cuộc khủng hoảng cán cân thanh toán do dự trữ ngoại hối sụt giảm nghiêm trọng. Ông Dar cho biết các cuộc đàm phán sẽ tiếp tục vào ngày 13 tháng 2 tới để hai bên đạt thỏa thuận cấp nhân viên, sau đó là sự chấp thuận cuối cùng của ban điều hành IMF trước khi tiền được giải ngân. Cả thế giới tiếp tục hướng về Trung Á, nơi chứng kiến trận động đất kinh hoàng đã cướp đi sinh mạng của hơn 22.000 người. Mới đây, Tổng thống Syria Bashar al-Assad đã có chuyến thăm đầu tiên đến các khu vực bị ảnh hưởng bởi thảm họa này. Reuters dẫn video được đăng tải trên trang xã hội của Tổng thống Syria Bashar al-Assad hôm 10 tháng 2 cho thấy nhà lãnh đạo và vợ bà Asma đang trò chuyện với những người bị thương vì động đất tại Bệnh viện Đại học Aleppo, miền Bắc đất nước. Cả hai cùng gửi lời cảm ơn đến đội ngũ y tế vì những nỗ lực cứu chữa cho các nạn nhân. Chính phủ Syria, vốn đang chịu lệnh trừng phạt của phương Tây, đã kêu gọi sự trợ giúp của Liên Hợp Quốc. Tổng thống al-Assad cho biết tình hình Syria hiện rất trầm trọng và chính quyền của ông đang tận dụng mọi nguồn lực để triển khai các hoạt động cứu nạn cứu hộ, giúp đỡ những người dân bị ảnh hưởng. Cho đến nay, đoàn xe viện trợ nhân đạo thứ hai của Liên Hợp Quốc
gồm 14 xe tải chở lò sưởi điện, lều, chăn và các vật dụng khác đã đến khu vực Tây Bắc Syria qua cửa khẩu Bab al-Hawa, giáp Thổ Nhĩ Kỳ. Tuy nhiên, Tổng thống Syria al-Assad cho rằng các nỗ lực cứu trợ quốc tế cần có sự phối hợp và được phân phối bởi chính quyền Damascus. Trong khi đó, tại thành phố Kahramanmaraş, một trong những nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi trận động đất, người dân đã tổ chức những buổi cầu nguyện hôm thứ Sáu bên ngoài thánh đường Hồi giáo bị thiên tai tàn phá. Tại tỉnh Kahramanmaraş, một giáo sĩ địa phương dẫn đầu nhóm nhỏ người dân tập trung cầu nguyện trên đường phố, ngay trước thánh đường Hồi giáo đã bị hư hại bởi hai trận động đất mạnh 7,6 và 7,7 độ Richter tuần vừa qua. Các tín đồ cầu nguyện cho những người đã qua đời do thảm họa động đất, cùng hàng chục ngàn người đang cần được giúp đỡ. Suốt những ngày qua, lực lượng cứu hộ và các đơn vị viện trợ quốc tế đang chạy đua với thời gian để giải cứu những người còn sống sót từ trận động đất cách đây 4 ngày, tàn phá vùng miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ và Tây Bắc Syria. Đây là trận động đất tồi tệ nhất trong 2 thập kỷ qua ở khu vực. Theo số liệu cập nhật hôm thứ Sáu, số người chết đã lên đến 22.000 người, trong khi hàng trăm nghìn người khác đang trong cảnh không có nhà cửa và thiếu lương thực vì điều kiện mùa đông khắc nghiệt. Đến với những chuyển động thể thao quốc tế, thưa quý vị, nhà vô địch World Cup siêu sao Lionel Messi có tên trong danh sách rút gọn giải thưởng FIFA The Best cùng với đồng đội ở câu lạc bộ Paris Saint-Germain là Kylian Mbappé cùng ngôi sao của Real Madrid Karim Benzema. Danh sách rút gọn giải thưởng nam cầu thủ xuất sắc nhất của FIFA The Best vừa được công bố hôm thứ Sáu. Lionel Messi đang là ứng viên sáng giá sau khi góp công lớn giúp đội tuyển Argentina giành chức vô địch World Cup Qatar. Năm 2019, Mpulga từng nhận vinh dự này. Cạnh tranh trực tiếp với anh sẽ là Kylian Mbappé, tiền đạo trẻ đã đưa đội tuyển Pháp vào trận chung kết World Cup vừa qua. Trong khi Karim Benzema đã cùng câu lạc bộ Real Madrid giành cú ăn 3 Champions League, La Liga và siêu cúp Tây Ban Nha mùa vừa qua. Ở cuộc đua danh hiệu nữ cầu thủ xuất sắc nhất, tiền vệ người Tây Ban Nha Alexia Putellas được đánh giá sẽ có năm thứ 2 liên tiếp giành chiến thắng, dù cô đã ngồi ngoài từ tháng 7 vì chấn thương. Tiền đạo Benzema cũng là ứng viên sáng giá sau khi cùng tuyển Anh vô địch Euro 2022. Một cái tên khác nằm trong danh sách rút gọn là huyền thoại Alex Morgan của đội tuyển Mỹ. Lễ trao giải thưởng FIFA The Best 2023 sẽ diễn ra vào ngày 27 tháng 2 tại Paris, Pháp. Liên đoàn bóng đá Mexico hôm 10 tháng 2 đã bổ nhiệm ông Diego Coca làm huấn luyện viên trưởng đội tuyển quốc gia đến hết năm 2026, thay thế vị trí của ông Gerardo Martino khi bóng đá Mexico hướng đến kỳ World Cup tiếp theo diễn ra trên sân nhà. Huấn luyện viên người Argentina Diego Coca tiếp quản ghế huấn luyện viên đội tuyển Mexico sau khi Martino hết hạn hợp đồng. Entry trước đó đã trải qua kỳ World Cup đáng thất vọng khi bị loại từ vòng bảng, lần đầu tiên kể từ năm 1978. Nói về vị thuyền trưởng mới, giám đốc kỹ thuật Liên đoàn bóng đá Mexico Rodrigo Di Paga nhận xét, Diego là người chăm chỉ, ông ấy am hiểu bóng đá Mexico, một huấn luyện viên có tầm nhìn và chiến thuật bóng đá hiện đại. Diego có khả năng quản lý đội bóng và chúng tôi sẽ bắt đầu công việc vào tháng 3 tới. Đội tuyển hy vọng thu về những kết quả tốt. Cách đây 3 tháng, Diego Coca đã nhận lời dẫn dắt Tigres UANL ở giải vô địch quốc gia Mexico, nhưng sau đó tuyên bố hai bên đã chấm dứt hợp đồng bởi ông quyết định nhận công việc mới ở đội tuyển quốc gia. Coca đã từng là chủ sở hữu câu lạc bộ Racing Club ở Argentina trước khi chuyển đến làm bóng đá ở Mexico. Ông giúp Atlas giành 2 chức vô địch mùa 2021 và 2022, chấm dứt cơn khát danh hiệu của câu lạc bộ kéo dài 70 năm. Đội tuyển Mexico đặt mục tiêu vào chung kết giải CONCACAF Nations League diễn ra vào tháng 6 tới. Mexico, Mỹ và Canada sẽ là đồng chủ nhà kỳ World Cup 2026. Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa sẽ đến lễ tình nhân Valentine, nhưng ở Colombia, hoạt động sản xuất và kinh doanh hoa tươi trong ngày đặc biệt này lại đang gặp rất nhiều khó khăn khi chủ các doanh nghiệp cửa hàng không tìm được nhân công trẻ, buộc họ phải sử dụng lực lượng lao động già. Người kinh doanh hoa tươi ở Colombia đang không thu hút được lực lượng lao động trẻ, khiến nhiều doanh nghiệp cửa hàng đã phải giữ chân những công nhân lớn tuổi, thậm chí thuê thêm người đã nghỉ hưu để tiếp tục vận hành dây chuyền. Bà Blanca Isabel Gutierrez là một trong những trường hợp như vậy. Bà đang trong tuổi hưu trí, được thuê làm lao động thời vụ ở thị trấn Tocanspa trong mùa lễ Valentine năm nay. Nhiều thanh niên không còn muốn làm công việc này, thế nên các cửa hàng đang tuyển dụng chúng tôi, những người đã nghỉ hưu, có thời gian và sức khỏe đủ để làm một công việc nhẹ nhàng. Mức lương tối thiểu cho một công nhân trồng hoa thời vụ vào khoảng 1.160.000 peso Colombia, khoảng 242 đô la Mỹ.
Chủ tịch Hiệp hội các nhà xuất khẩu hoa tươi Colombia, Augusto Solano cho biết, những mùa cao điểm như lễ tình nhân, ngày của mẹ luôn là thời điểm khó khăn đối với người làm kinh doanh khi phải giải quyết bài toán nhân công. Theo ước tính, ngành sản xuất hoa tươi ở Colombia đang cần 20.000 lao động lành nghề và 200.000 lao động thời vụ. Mặt khác, mức lương thấp, điều kiện làm việc tồi tệ và đãi ngộ kém hấp dẫn là nguyên nhân khiến lao động trẻ quay lưng với nghề. Năm 2022, sản lượng xuất khẩu hoa tươi của Colombia đã tăng 20% so với năm 2021. Cuối cùng hãy đến với Chile, quốc gia đang hứng chịu thảm họa cháy rừng được xem là tồi tệ nhất trong lịch sử nước này. Chứng kiến cảnh cha mẹ và dân làng oăn mình dập lửa, cậu bé Lucas Céspedes, 13 tuổi, đã quyết định hành động. Nhiều ngày qua, cậu chèo thuyền, nỗ lực đưa lính cứu hỏa sang sông, nhanh chóng tiếp cận những địa điểm cần được hỗ trợ. Vụ cháy rừng nghiêm trọng ở miền Nam Chile những ngày qua đã cướp đi sinh mạng của 24 người, thiêu rụi 340.000 ha đất rừng, phá hủy hàng ngàn ngôi nhà, làm ảnh hưởng cuộc sống của hơn 5.400 người dân. Khu vực sông Futa, gần thành phố Valdivia, cách thủ đô Santiago chừng 1.000 km, cậu thiếu niên Lucas Céspedes những ngày qua với đôi tay nhỏ thoăn thoắt chèo thuyền đưa những người lính cứu hỏa vượt qua con sông dài 30 mét để họ nhanh chóng tiếp cận với các điểm nóng của vụ cháy rừng. Thực sự em đã rất sợ hãi và tuyệt vọng khi chứng kiến cha mẹ cố hết sức để dập ngọn lửa đang thiêu rụi ngôi nhà. Nhiều ngôi nhà xung quanh cũng thế, họ rất mong chờ lính cứu hỏa sẽ đến kịp. Em nghĩ mình sẽ phải làm gì đó để đưa lính cứu hỏa đến đây nhanh hơn. Các đám cháy đang tập trung nhiều ở vùng chuyên canh nông lâm nghiệp và khu khai thác khoáng sản thuộc miền Trung Nam Chile. Câu chuyện về người cộng sự 13 tuổi của những người lính cứu hỏa giữa biển lửa cháy rừng ở Chile vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.